Mình là Nam, là thợ hàn. Xưởng ở đây sản xuất rất nhiều các loại tàu lớn nhỏ khác nhau. Công việc của mình ngoài máy hàn ra thì còn cần khá nhiều đến máy cắt kim loại. Máy móc là yếu tố rất quan trọng trong cái nghề của mình, nên mình chỉ sử dụng sản phẩm của hãng nào mà mình cảm thấy đáng tin cậy thôi. Máy cắt plasma HK40 của Hồng Ký được cái đặc biệt nhỏ gọn, chỉ có 9 kg thôi. Rất là tiện mang vác, để ở đâu cũng gọn. Giống như các loại máy khác của Hồng Ký mà bên mình sử dụng, lúc điện yếu vẫn xài ngon lành, không ảnh hưởng gì đến hiệu suất làm việc, cũng không làm hư hỏng gì máy móc. Với máy HK40 này thì mình cắt được sắt dài nhất là 8 ly. Mấy tấm sắt lớn để đóng tàu thì đâu cắt bằng máy được, phải xài máy cầm tay này. Được cái nhờ vậy mà mình cắt được mấy chỗ lõm rất dễ dàng, lại còn không cần làm mùi khi cắt xong. Dẫn với tiêu chí là tiết kiệm điện và hiệu suất làm việc cao để không ảnh hưởng tới thẩm mỹ của thành phẩm thì HK40 không có chỗ nào để chê. Thêm cái nữa là máy này mình có thể dùng cắt mấy cái khung sắt trên cao, xài rất là cơ động. Tất cả những sản phẩm của Hồng Ký đều có những chức năng bảo vệ khi quá nhiệt, quá tải hay là nhiệt độ không ổn định, đảm bảo được an toàn cho anh em khi làm việc, nên mình rất là yên tâm khi sử dụng máy móc của họ. Như Hồng Ký mình biết, họ là công ty đầu tiên sản xuất máy hàn cắt tại Việt Nam. Họ có chế độ bảo hành tốt, lỡ có chuyện gì xảy ra, họ cũng hỗ trợ rất là chu đáo. Với sự đa dạng về công suất, dòng máy cắt plasma của Hồng Ký được sử dụng trong nhiều lĩnh vực như sản xuất và sửa chữa ô tô, sản xuất bàn ghế sắt thép inox, đóng và sửa chữa tàu biển. Với hơn 30 năm trong lĩnh vực sản xuất và phân phối máy toàn quốc, công ty luôn không ngừng phát triển để đáp ứng những nhu cầu về chất lượng sản phẩm cũng như về dịch vụ của khách hàng.